Đừng tinh tướng, mày chỉ là thằng bấm cốt dạo. Nói thật với những người anh em ấy, tôi là thằng bấm cốt dạo thật, nhưng mà tập đoàn vũ trụ NASA nó đã mời tôi sang bấm cốt để đấu điện cho mấy con tàu vũ trụ NASA nhá. Đấy, nên là ông nào có bay đi chơi ra ngoài trái đất thì các ông cũng cứ yên tâm, bởi vì tôi bấm cốt cẩn thận đó. Thứ nhất là bấm cốt cẩn thận, thứ hai là tôi bấm cốt cả cho cái dù cứu sinh luôn rồi. Đến bây giờ tàu NASA nó chưa rơi là các đồng chí là cứ yên tâm nhá. Đấy, mà nếu rơi là tôi cũng bấm cốt cho cái dù cứu hộ luôn rồi, dù cứu sinh luôn rồi. Thì các ông cứ yên tâm nốt nhỉ, cứ yên tâm công tác ở ngoài không gian. Còn cái công việc bấm cốt dạo ở nhà để tôi lo đó nhé, ông cứ yên tâm vậy nhé. Đừng coi thường những người bấm cốt dạo như tôi nhé. Rồi chào.